Hầu Minh Hào, làm Triệu Viên Chu vừa đau lòng vừa yêu. Trong Đại Mộng Quy Ly, người đứng đầu trăm yêu do Hầu Minh Hạo thủ vai lần lượt xuất hiện với nhiều thân phận khác nhau. Theo cách giải thích của anh, liệu đó có phải là cậu bé tóc bạc ngây thơ và trong sáng du dang hay không, là nữ hoàng phim truyền hình? Trước mặt quỷ đội, kẻ thân trên Triệu Nguyên Châu, kẻ đại yêu bị năng lượng bạo lực điều khiển và mất trí, hay anh Long với ánh hào quang thần thánh, đều thể hiện những đặc điểm hình tượng và hình tượng hoàn toàn khác nhau. Đã mang đến nhiều tiếng cười và cả nước mắt cho khán giả. Trong cuộc phỏng vấn này, Hầu Minh Hạo đã kể cho chúng tôi nghe về quá trình trở thành Triệu Nguyên Châu lần này. Triệu Viên Châu là nhân vật phức tạp nhất mà tôi từng gặp cho đến nay. Anh ấy cười nói, ban hài lòng khi đóng vai Triệu Viên Châu, nhưng hóa ra lại rất đau đớn. Anh cũng thở dài từ tận đáy lòng, làm Triệu Viên Châu vừa đau lòng vừa thú vị. Thật khó để chơi Triệu Viên Châu. Tôi cần kiềm chế bản thân không nhảy qua nhảy lại giữa nhiều cảm xúc. Triệu Viên Châu là nhân vật phức tạp nhất mà tôi từng gặp, Hầu Minh Hào nói. Nhân vật chính Triệu Viên Châu trong Đại Mộng Quy Ly vốn là Du Giang, thủ lĩnh của lũ quái vật nơi hoang dã mà anh ta sợ hãi và không thể tha thứ. Ngay từ khi xuất hiện ở đầu câu chuyện, nhân vật này đã đầy bí ẩn. Động cơ khác nhau của anh ta trái ngược với hiểu biết của thế giới. Anh ta không chỉ mang đến những thảm họa to lớn mà còn hy sinh mạng sống của mình để bảo vệ hòa bình cho thế giới. Anh dường như đang phải gánh chịu một quá khứ nặng nề cùng một số phận bi thảm, khiến khán giả tràn đầy tò mò và mong đợi. Khi lần đầu tiên nhìn thấy Triệu Viên Châu trong kịch bản, Hầu Minh Hạo đã rất phấn khích. Vì Triệu Viên Châu là một nhân vật quái vật to lớn và có phần nham hiểm, nên lần đầu tiên Hầu Minh Hạo cảm thấy rằng sẽ rất thú vị khi chơi và nó sẽ có một cái gì đó thú vị. Cảm giác về địa điểm. Nhưng theo diễn biến của cốt truyện, Hầu Minh Hạo dần dần phát hiện ra rằng Triệu Viên Châu phức tạp hơn tôi nghĩ rất nhiều. Ở nhân vật này, Hầu Minh Hạo nhìn thấy sự mâu thuẫn tột cùng, anh ấy muốn chết nhưng lại sống hướng về mặt trời. Anh ấy dường như là thủ lĩnh của trăm con quỷ, nhưng anh ấy cũng có một tình yêu lớn lao. Anh ấy đang xen cải trang chính mình. Rõ ràng việc diễn giải chính xác một vai trò như vậy không phải là một nhiệm vụ dễ dàng. Bất kể tính cách hay kinh nghiệm, Hầu Minh Hạo đều cảm thấy khoảng cách giữa mình và Triệu Viên Châu quá xa, muốn đến gần hắn thì trước tiên phải phân tích sâu sắc và hiểu rõ nhân vật. Sự phức tạp của Triệu Viên Châu xuất phát từ việc anh ấy không chỉ được cấu thành từ một nhân vật nhất định. Danh tính của anh ấy, những trải nghiệm trong quá khứ của anh ấy, bao gồm cả tương lai mà anh ấy thấy trước, tất cả đều có tác động sâu sắc đến anh ấy. Có rất nhiều điều về anh ấy. Có rất nhiều thứ đáng để khám phá. Sau khi nghiên cứu kịch bản và liên tục phân tích nhân vật, một nhân vật sống động dần dần hình thành trong đầu Hầu Minh Hào. Là thủ lĩnh của trăm năng lật đổ ấn tượng của khán giả về con quỷ. Hầu Minh Hạo nhận ra, nếu Triệu Viên Châu chỉ là người tốt bụng thì ngày nay anh ta không còn đặc biệt nữa. Điều khiến Triệu Viên Châu trở nên đặc biệt nằm ở khả năng đồng cảm mạnh mẽ của anh ta, thể hiện ở việc hầu hết ma quỷ đều thích điều này. Trạng thái hạnh phúc, họ được hưởng tuổi thọ dài hơn con người. Và ma lực, nhưng Triệu Nguyên Châu chỉ muốn chết, nhưng vì ma lực cường đại của mình, hắn thậm chí không có quyền chết. Hắn muốn trải nghiệm 7 cảm xúc và 6 ham muốn, niềm vui và nỗi buồn trong đó. Thế giới, đồng thời hy vọng dùng cái chết để chuộc tội. Nội tâm của anh ấy là lòng tự trọng thấp, cảm giác tội lỗi và sự cô đơn, tất cả đều xuất phát từ sự đặc biệt của anh ấy. Cũng cảm thấy rằng, bởi vì Triệu Nguyên Chu có thể đồng cảm với con người,
nên tính cách của hắn cũng rất lập dị, miệng lưỡi sắc bén, thích đùa giỡn, lần nào cũng nhượng bộ. Có một khía cạnh rất thú vị về tính cách của những nhân vật này, tất cả đều xuất phát từ tình yêu của anh ấy đối với thế giới con người và sự thích chơi đùa với con người nên anh ấy có thể học hỏi được cảm xúc của con người. Làm thế nào những nhân vật phức tạp và sống động này có thể được truyền tải một cách hiệu quả đến khán giả thông qua việc trình diễn? Điều nằm trước mắt Hầu Minh Hạo là một thử thách hiển nhiên. Phương pháp khắc phục của Hầu Minh Hạo là tạo nền thống nhất cho các nhân vật và thêm các lớp cho nhân vật lên trên. Tôi nghĩ rằng để diễn giải tốt Triệu Nguyên Châu, bối cảnh tổng thể phải có cảm giác buồn bã, và dù ông ấy có thỉnh thoảng trở thành thế nào, cốt lõi của ông ấy vẫn là trạng thái bình tĩnh với hàng ngàn năm trên cơ sở này, anh ấy có cảm xúc, vì vậy anh ấy phải có nhiều cảm xúc. Bây giờ tôi có thể hiểu rõ tại sao anh ấy buồn một giây và cười tiếp theo, tại sao anh ấy lại chọn cười khi đáng lẽ phải khóc. Tại sao anh ấy lại giả vờ khóc khi nghiêm túc. Bao gồm cả khi nào nên khóc thật và khi nào nên giả khóc, v.v. Đối mặt với những cảnh tượng phức tạp này, tôi cần phải kiểm soát mọi ánh nhìn, mọi cử động. Đo lường cảm xúc. Chúng tôi cố gắng kiểm soát bản thân để có thể di chuyển và nhảy giữa các cảm xúc, chuyển đổi giữa các trạng thái biểu diễn khác nhau và cùng nhau quay những cảnh nổi tiếng của mình. 2. Để tạo ra một nhân vật. Từ các tập phim Giấc mơ trở về, chúng ta có thể trực giác cảm nhận được sự trưởng thành của Hầu Minh Hạo. Khi mạch truyện mở ra, Triệu Viên Châu cũng thể hiện nhiều tư thế với hình ảnh và thân phận khác nhau. Phiên bản cậu bé tóc bạc ngây thơ và trong trẻo du dang, nữ hoàng phim truyền hình trước đội quỷ, Triệu Viên Châu, người bị điều khiển bởi giận dữ dữ dội, mất chúa, đại quỷ, thông thái và anh long, vẻ vang thần thánh, với ngoại hình và cốt lõi hoàn toàn khác biệt. Cùng với lối truyền tải cảm xúc tỉ mỉ của Hầu Minh Hạo cũng đã truyền tải một cách hiệu quả một nhân vật khiến khán giả cảm động và nhảy ra khỏi màn ảnh. Nhưng qua Giấc mơ trở về, Hầu Minh Hạo đã mở khóa được nhiều kỹ năng hơn. Ngoài kịch văn học, Hầu Minh Hạo còn chuẩn bị đầy đủ cho phần võ thuật của Triệu Viên Châu sử dụng chiếc ô do Lý Luân đưa cho làm vũ khí. Yêu cầu của Hầu Minh Hạo đối với bản thân là phải tập xoay ô và múa cho đến khi thấy thoải mái, cảm giác như nó đã trưởng thành trên người nên có một thời gian, tôi tập luyện như điên. Ngoài ra, để tăng kết cấu và hiệu ứng hình ảnh của chiếc ô, đoàn làm phim đã cẩn thận chế tạo một chiếc ô nặng hơn 20 kg, tóc giả và quần áo cũng rất nặng. Vì vậy Hầu Minh Hạo cũng tăng cường rèn luyện sức mạnh của mình. Phấn đấu để các động tác trở nên mượt mà và mượt mà hơn. Đồng thời, Hầu Minh Hạo chia sẻ, lần này tôi cũng học được cách buông bỏ bản thân để chạm vào sự hoang tàn và cô đơn trong bối cảnh của Triệu Viên Châu. Hu Miên Gao sẽ tìm kiếm những cảm xúc chỉ thuộc về Triệu Viên Châu trong bất kỳ cánh đồng rộng lớn và yên tĩnh nào mà anh có thể trải nghiệm. Ngồi một mình trên bãi biển và nhìn lên bầu trời nhiều lần, tâm trí anh Di nhất định phải trống rỗng, tuy rằng hắn đã phải gánh chịu quá nhiều và đấu tranh nội tâm, nhưng hắn đã quen với mọi thứ khiến hắn không thể tha thứ cho chính mình đã tồn tại hàng vạn năm. Thể hiện điều đó qua đôi mắt của tôi. Nó phản ánh cảm giác trống rỗng và kiệt sức của anh ấy, và quá trình này cũng là một bước đột phá đối với tôi. Nhìn lại toàn bộ quá trình quay phim Ngày Giấc mơ lớn trở lại, Hầu Minh Hạo đã nhiều lần nhắc đến y thử nghiệm theo nhịp điệu của riêng mình, qua mỗi thử thách, anh đều phải đối mặt với thử thách và trưởng thành. Anh ấy thích thử nghiệm và sẽ tiếp tục khám phá tính linh hoạt của các diễn viên để trải nghiệm những vai diễn phong phú. Anh cũng đưa ra lời giới thiệu cho tác phẩm mới của mình,
Tôi cũng rất mong chờ những bộ phim sắp tới của mình như Under the Stranger 2, Xiao Zhao và Enter the Blue Cloud. Nandu Entertainment Hu Mingao. Tôi nghĩ sẽ rất vui khi vào vai Triệu Viên Châu. Kết quả là đau đớn. Với sự hiểu biết sâu sắc hơn về các nhân vật, Triệu Viên Châu khiến tôi càng ngày càng đau khổ. Nandu Entertainment, nhân vật Triệu Viên Châu đã phải gánh rất nhiều gánh nặng kể từ khi ra mắt. Có điều gì khiến bạn cảm thấy đau khổ hơn không? Hu Mingao, khi hiểu anh ấy sâu sắc hơn, tôi càng trở nên đồng cảm hơn, trái tim tôi ngày càng đau đớn. Nhân vật Triệu Viên Châu thực sự khiến tôi cảm thấy đặc biệt đau khổ. Nếu không nhìn, anh ta đã làm tổn thương rất nhiều người dân vô tội. Sự sắp đặt của số phận đã khiến Triệu Nguyên Châu phải chịu nhiều chuyện bi thảm. Triệu Nguyên Châu không phải là một con quái vật lớn thích viết nỗi buồn trên mặt, anh ấy rất giỏi che giấu cảm xúc của mình và rất chán nản trong lòng, nhưng anh ấy chọn cách mỉm cười đối mặt với tình trạng của thế giới và luôn muốn chịu đựng tất cả áp lực. Khi câu chuyện phát triển đến giai đoạn giữa và cuối, tôi thấy Triệu Viên Chu cuối cùng cũng thỉnh thoảng tỏ ra mệt mỏi, tôi lại càng thấy tiếc cho anh ấy, vì lúc đó anh ấy thậm chí không thể giả vờ được nữa, và trách nhiệm đè nặng lên vai anh ấy. Ngày càng nặng hơn. Nandu Entertainment, trong quá trình diễn giải Triệu Viên Châu, có điểm tựa, điểm mấu chốt cốt lõi nào của nhân vật mà bạn nghĩ cần đặc biệt nhấn mạnh không? Con quỷ đặc biệt mâu thuẫn vì tính cách của hắn có nhiều mặt. Nếu chúng ta muốn tìm ra điểm tựa chính, tôi nghĩ chính khát vọng được chết và xuất thân hoang tàn của anh ấy đối với anh ấy giống như một sự tu hành, và mỗi nút then chốt đều là một bài kiểm tra vô cùng quan trọng. Điểm tựa khác của anh ta cũng được thể hiện ở việc anh ta thực sự là một con quỷ có thần tính. Bởi vì anh ta thường có thể đưa ra những quyết định khác với những con quỷ khác, anh ta chọn cách bảo vệ con người, hy vọng mang lại một kết thúc có hậu cho câu chuyện của mỗi con quỷ và hy vọng rằng mọi thứ có thể bắt đầu và kết thúc tốt đẹp. Những phần cống hiến này thực sự đến từ thần tính trong xương của anh ấy. Vì vậy, cách nhìn của Triệu Nguyên Châu về hình thức và cách nhìn của hắn thực ra khác với cách nhìn của ma quỷ bình thường và những người khác. Và anh ấy được sinh ra với một tình yêu lớn lao và một trái tim nhân ái. Đây cũng là một trong những điểm tựa trong tính cách của anh ấy. Nandu Entertainment, thế giới của Stebit Dream Retum đầy trí tưởng tượng. Bạn đã mất bao lâu để có thể hòa mình hoàn toàn vào thế giới này? Hầu Minh Hạo, nói đến việc xây dựng niềm tin, tôi vẫn phải cảm ơn Triệu Viên Châu. Nếu muốn đắm chìm trong đó ngay lập tức, cách tốt nhất là hãy trải nghiệm cảm xúc của các nhân vật trong đó. Với những cảm xúc rất phong phú, điều này cũng khiến tôi liên hệ với Big Bro. Xuyên suốt cốt truyện của Menguli, trải nghiệm rất tốt về cảm xúc giữa con người với nhau và sự gắn kết giữa con người với nhau, nếu đủ chân thành, sẽ là điều tuyệt vời nhất. Cách ở những vùng khác, như tóc của tôi, nó rất nặng và có kết cấu. Thường khi tôi đội mũ trùm đầu và trang điểm lên cơ thể, tôi ngay lập tức có cảm giác như thể mình đã thực sự trở thành một con quỷ. Hơn nữa, kiểu tóc rất đơn giản khi kết hợp với nhiều bộ quần áo lộng lẫy của Triệu Nguyên Châu sẽ tạo ra một cảm giác rất mâu thuẫn. Anh ấy muốn làm người nhưng vì quá muốn làm người và muốn thể hiện bản thân. Trước mặt con người, thỉnh thoảng sẽ có một số thiết kế hơi cường điệu và lộng lẫy. Cảm giác mâu thuẫn này tạo nên tính cách của Triệu Nguyên Châu. Vì vậy, khi khoác lên mình bộ trang phục, bạn có thể nhập vai tốt hơn. Chỉ cần đội săn quỷ của chúng ta tập hợp lại, chúng ta sẽ có phản ứng hóa học đặc biệt thú vị. Nandu Entertainment, trong đều có rất nhiều clip với sự thay đổi rõ nét về phong cách, từ giật gân đến hài hước, từ nghiêm túc đến hài hước,
V. Có thiết kế nguyên bản nào mà các diễn viên của bạn nghĩ ra không? Tại chỗ. Thực hiện nhiều thay đổi cảm xúc khác nhau, có điều gì thú vị xảy ra trên phim trường không? Hầu Minh Hạo, tát miệng nhau, ha ha, là cảnh không khí nghiêm túc đột nhiên chuyển sang phong cách hài hước. Tôi nghĩ lý do đôi lúc có những cảnh dí dỏm, hài hước là vì mỗi nhân vật đều có một tính cách riêng. Ví dụ, có Xiao Diêu, người có tính cách sôi nổi và nghịch ngợm, trong đó có Diên Lei, cũng như anh Pei và Xiao Duo rất nghiêm túc, và Oen Xiao, người có miệng lưỡi độc ác giống như Triệu Viên Châu. Khi một số ít người trong chúng ta kết hợp với nhau, học đặc biệt thú vị. Tôi nghĩ đây cũng là một trong những nét hấp dẫn của kịch tập thể. Nandu Entertainment, tập trung vào đội chống quái vật, The Theaterton of the Dream, có nhiều câu thoại về số phận, gia đình, tình bạn và tình yêu. Có đoạn nào trong cốt truyện khiến bạn đặc biệt cảm động không? Hầu Minh Hạo, có lẽ vì bây giờ tôi có thể đồng cảm và hiểu Triệu Nguyên Châu nhiều đến vậy nên tôi cảm thấy mỗi câu thoại của Triệu Viên Châu và mọi mối quan hệ của anh ấy đều khiến tôi rất cảm động. Anh ấy có thể đồng cảm với cảm xúc của mọi người, nhưng người anh ấy ít đồng cảm nhất có thể là chính mình. Anh ấy không thích nhắc đến ký ức của mình và cũng không thích nói về quá khứ của mình. Điều anh ấy có lẽ không quan tâm nhất là bản thân anh ấy. Ví dụ, Hiểu, rõ ràng anh rất yêu cô, nhưng vì có việc quan trọng hơn phải làm nên anh đã giấu kín tình yêu của mình với Ôn Hiểu. Một ví dụ khác là số phận với Sia Yuyo và lòng biết ơn của anh ấy đối với anh ấy, mối quan hệ thời thơ ấu với Ly Lung, và lòng biết ơn của anh ấy đối với ông nội Jin Jae-ho, người đã dành cho anh ấy tình yêu ấm áp nhất như một người lớn tuổi. Anh ấy quan tâm đến Diên Lei như một người em trai. Chăm sóc Tiểu Cửu như một đứa trẻ. Trên thực tế, anh ấy có tình cảm chân thành với mọi người. Ngay cả đối với Bae Sion đã chết, anh ấy cũng muốn sử dụng sức mạnh ma thuật của mình để giúp anh ấy có một kết thúc tốt đẹp hơn. Nandu Entertainment, nhìn lại quá trình quay phim, có cảnh nổi tiếng nào mà bạn có thể chia sẻ không? Hầu Minh Hạo, tôi không thể tiết lộ quá nhiều về cảnh cuối cùng đặc biệt của mình. Tóm lại, cảm giác như mọi khó khăn đều đến với niềm vui, và loại cảm xúc phức tạp đó khá thú vị khi diễn.